Cặp vợ Việt chồng Hàn Quốc bị chỉ trích vì chê phụ nữ Việt Nam dễ ngoại tình. Cặp YouTuber vợ Việt Nam chồng Hàn Quốc đang bị nhiều cư dân mạng chỉ trích khi có những phát ngôn gây tranh cãi về con gái và văn hóa của Việt Nam. Ngày 5 tháng 3 thì nhiều diễn đàn ở Việt Nam chia sẻ loạt clip của cặp YouTuber vợ là người Việt, chồng là người Hàn Quốc có nhiều phát ngôn về con gái Việt Nam gây bức xúc tại kênh Han TV. Cụ thể, trong một clip chia sẻ về cuộc sống hôn nhân giữa phụ nữ Việt Nam và đàn ông Hàn Quốc thì cặp đôi này nhận định con gái Việt Nam, nhất là ở Hải Phòng, thì dễ tán tỉnh và thường là kết hôn với người Hàn thông qua môi giới. Vì họ kết hôn không có tình yêu nên dễ dàng ngoại tình. Họ thường không giao tiếp được với chồng và khoảng cách tuổi tác cũng lớn nên rất dễ cô đơn và muốn kết bạn với các chàng trai Việt Nam ở đây. Người chồng tên là Dong Gu chia sẻ. Dong Gu còn nhận định các ông chồng nên cẩn thận với những cô gái thích ăn mặc sexy. Đó thường là những cô gái thích đi club và bar. Phần lớn muốn kết hôn với người Hàn Quốc vì quốc tịch và vì tiền. Những ông chồng thường lại không biết tiếng Việt nên các cô vợ cứ ngoại tình thoải mái, Dong Gu chia sẻ. Và trong một clip khác thì người vợ tên là Nhung, 23 tuổi, quê ở Tuyên Quang, nói rằng đàn ông Hàn Quốc thường thông minh và chăm chỉ hơn đàn ông Việt Nam. Và theo những gì mình biết thì chỉ số thông minh của người Hàn thì cao hơn so với người Việt. Mình không có ý nói rằng người Việt kém thông minh hay gì cả, nhưng thật sự thì đàn ông Hàn Quốc thông minh thật các bạn ạ. Tất nhiên là có nhiều đàn ông Việt thông minh, nhưng sang đến Hàn Quốc thì mình thấy đất nước của họ văn minh hơn mình rất nhiều mọi người ạ. Bạn Nhung này chia sẻ. Và sau loạt phát ngôn của cặp vợ chồng khiến rất nhiều cư dân mạng Việt Nam bức xúc, cho rằng cả hai nhận định phiến diện, quy chụp và làm ảnh hưởng đến hình ảnh của nhiều người Việt trong mắt người Hàn Quốc, trong khi mô tả mục đích kênh video là muốn xóa bỏ các hiểu nhầm, định kiến giữa con người hai nước với nhau. Và trên một số diễn đàn người Việt Nam tại Hàn Quốc thì rất nhiều người còn kêu gọi báo cáo kênh YouTube của hai vợ chồng và tấn công trang cá nhân của Dong Gu. Hiện nay thì người này đã phải khóa trang cá nhân. Ngày 4 tháng 3, sau khi vấp phải phản ứng dữ dội, người chồng đăng tải một clip xin lỗi về các phát ngôn liên quan đến phụ nữ Việt Nam trước đó. Dong Gu cho biết mình không có ý định làm tổn thương mọi người vì lời nói của mình và khẳng định rằng vẫn có rất nhiều người Việt làm việc chăm chỉ và sinh sống tốt tại Hàn Quốc. Theo anh HP, một YouTuber người Việt sống tại Daegu, Hàn Quốc cho biết, rất nhiều cư dân mạng, đặc biệt là người Việt sinh sống và làm việc tại Hàn Quốc, đang kêu gọi bỏ phiếu tại đường link kiến nghị online, kêu gọi xử lý kênh của Han TV vì các phát ngôn này. Cặp đôi vợ Việt chồng Hàn gây phẫn nộ khi công khai chê người Việt Nam trên YouTube. Phụ nữ dễ ngoại tình và đàn ông Việt không thông minh. Trong một video thì cặp đôi nhận định rằng con gái Việt Nam, nhất là ở Hải Phòng, thì rất dễ tán tỉnh, thường là kết hôn với người Hàn thông qua môi giới và phần lớn muốn kết hôn với người Hàn Quốc vì quốc tịch và vì tiền. Mới đây thì cư dân mạng vô cùng bức xúc khi biết một kênh YouTube có tên là Han TV của cặp đôi vợ Việt chồng Hàn đăng tải nhiều video có nội dung đánh giá mang tính quy chụp về người Việt Nam. Cụ thể, trong một clip khi chia sẻ về cuộc sống hôn nhân giữa phụ nữ Việt Nam và đàn ông Hàn Quốc thì cặp đôi nhận định con gái Việt Nam dễ tán tỉnh, thường là kết hôn với người Hàn thông qua môi giới. Vì họ kết hôn không có tình yêu nên rất dễ dàng ngoại tình. Họ thường không giao tiếp được với chồng, khoảng cách tuổi tác cũng lớn hơn nên rất dễ cô đơn. Muốn kết bạn với các chàng trai Việt Nam ở đây, người chồng này chia sẻ trong video clip. Và không chỉ thế, anh ta còn cảnh báo những người ông chồng Hàn Quốc nên cẩn thận với các cô gái thích ăn mặc sexy. Đó thường là những cô gái thích đi club hay là bar. Phần lớn muốn kết hôn với người Hàn Quốc ở đây vì tiền và được sống ở Hàn Quốc và không quan tâm tới chồng của họ là người như thế nào. Những ông chồng thường lại không biết tiếng Việt nên các cô vợ cứ ngoại tình một cách thoải mái. Anh chồng người Hàn Quốc này nói. Tất nhiên mọi người có quan điểm khác nhau. Không chỉ ở Việt Nam mà cả Hàn Quốc cũng có nhiều người kết hôn vì tiền. Vậy nên chúng ta không nên lên án việc kết hôn vì tiền của người Việt Nam. Người đàn ông này giải thích thêm trong video clip. Và không chỉ có anh chồng thì cô vợ cũng đưa ra những đánh giá mang tính phiến diện về người Việt Nam. Và trong một video clip khác thì cô gái quê ở Tuyên Quang nhận định đàn ông Hàn Quốc chăm chỉ và thông minh hơn đàn ông Việt Nam. Và theo như mình biết thì chỉ số thông minh của người Hàn cao hơn rất nhiều so với người Việt. Mình không có ý định nói rằng người Việt kém thông minh hay là gì cả, nhưng thật sự là đàn ông Hàn Quốc thông minh thật các bạn ạ. Tất nhiên là có nhiều đàn ông Việt thông minh, nhưng sang đến Hàn Quốc thì mình thấy đất nước họ văn minh hơn người Việt mình rất nhiều, cô vợ này chia sẻ. Và bên cạnh đó thì người chồng cũng có chia sẻ về vấn đề đàn ông Hàn lấy vợ Việt phải gửi tiền về cho quê ngoại vì bên đó nghèo hơn. Điều này khiến họ cảm thấy không được thoải mái. Và được biết rằng người vợ tên là Nhung, 23 tuổi, quê ở Tuyên Quang. Còn anh chồng quốc tịch Hàn Quốc tên là Dong Gu.
Kênh YouTube này được thành lập từ ngày 21 tháng 12 năm 2012 và tính đến thời điểm hiện tại thì cặp đôi này đã đăng tải 216 video và có khoảng 5,6k lượt đăng ký. Và ở trong phần giới thiệu thì anh chàng Donggu này nói rằng mình là người Hàn Quốc, không làm việc hay là sống ở Việt Nam, nhưng đã học tiếng Việt và có tìm hiểu về Việt Nam một cách nghiêm túc. Sau đó thì gặp cô gái Việt Nam và đã kết hôn vì tình yêu. Và thêm vào đó thì anh chàng lập kênh YouTube này nhằm giảm bớt định kiến của người Hàn đối với một số nước ở khu vực Đông Nam Á. Tuy nhiên thì những nội dung mà hai vợ chồng này chia sẻ trong một số video dường như là không đúng với mục tiêu mà họ hướng tới. Những chia sẻ trên đã khiến dân mạng vô cùng bức xúc. Có người cho rằng đó chỉ là những nhận định rất phiến diện, quy chụp, nói xấu và bêu xếu người Việt Nam. Thậm chí thì không ít người còn kêu gọi báo cáo kênh YouTube của hai vợ chồng và tấn công trang cá nhân của Donggu. Và hiện nay thì người này đã phải khóa trang cá nhân. Vào ngày 4 tháng 3 thì người chồng đã đăng tải một clip xin lỗi về các phát ngôn liên quan đến phụ nữ Việt Nam trước đó. Anh này cho biết mình không có ý định làm tổn thương, nhưng anh vẫn còn khẳng định vẫn có rất nhiều người Việt Nam làm việc chăm chỉ và sinh sống tốt tại Hàn Quốc.